Hello, xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm, theo dõi, ủng hộ cho kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 6 thân mến, như vậy trong chương trình sách giáo khoa toán lớp 6 kết nối tri thức với cuộc sống, chúng ta đã học được bài số 1 của chương 1. Chương 1 là tập hợp các số tự nhiên. Bài số 1 là bài tập hợp. Thì tập hợp thì ta phải biết được là thuật ngữ tập hợp, rồi phần tử. Kiến thức kỹ năng thì phải nhận biết được tập hợp và các phần tử của nó, rồi mô tả tập hợp, sử dụng ký hiệu và cách diễn đạt toán học nhờ tập hợp. Thì bài tập hợp này ta có thể biểu diễn tập hợp bằng cách liệt kê các phần tử trong tập hợp, hoặc là nêu dấu hiệu đặc trưng của các phần tử trong tập hợp. Đó là bài số 1. Bài số 2 thì ta học bài cách ghi số tự nhiên. Ta phải nắm được khái niệm thuật ngữ, hệ thập phân, chữ số, số la mã và chữ số la mã. Rồi kiến thức kỹ năng thì phải nhận biết được các giá trị các chữ số của số tự nhiên viết trong hệ thập phân, biểu diễn mỗi số tự nhiên thành tổng các giá trị chữ số của nó, đọc và viết số la mã từ 1 đến 30. Và hôm nay chúng ta sẽ đi vào học bài số 3, thứ tự trong tập hợp các số tự nhiên. Và bây giờ chúng ta bắt đầu vào bài học nha các em. Ta đi vào bài học số 3, thứ tự trong tập hợp các số tự nhiên. Khái niệm thuật ngữ, điểm biểu diễn một số, hai số tự nhiên liên tiếp, số liền trước, số liền sau. Kiến thức kỹ năng, nhận biết thứ tự trong tập hợp các số tự nhiên, so sánh hai số tự nhiên. Thứ tự các số tự nhiên. Ta đã biết tập hợp tất cả các số tự nhiên được ký hiệu là n hoa, nghĩa là n sẽ bằng 0, 1, 2, 3, vân vân. Mỗi phần tử 0, 1, 2, 3 của n được biểu diễn bởi một điểm trên tia số góc O như hình 1,5. Trên tia số, điểm biểu diễn số tự nhiên A gọi là điểm A. Chẳng hạn điểm 3, điểm 6, điểm 3 đây, điểm 6 đây. Hoạt động 1, trong hai điểm 5 và 8 trên tia số, 5 và 8 trên tia số, điểm nào nằm bên trái, điểm nào nằm bên phải điểm kia. Như vậy điểm số 5 là nằm bên trái điểm số 8, và điểm số 8 là nằm bên phải điểm số 5. Hoạt động 2, điểm biểu diễn số tự nhiên nào nằm ngay bên trái điểm số 8, nằm ngay là nằm sát luôn. Như vậy điểm số 7 là nằm ngay bên trái điểm số 8. Điểm biểu diễn số tự nhiên nào nằm ngay bên phải điểm số 8 là điểm số 9. Hoạt động 3, cho n là số tự nhiên nhỏ hơn 7. Theo em, điểm n nằm bên trái hay bên phải điểm số 7? Nhỏ hơn thì nằm bên trái. Như vậy điểm n nằm bên trái điểm số 7. Trong hai số tự nhiên khác nhau luôn có một số nhỏ hơn số kia. Nếu số A nhỏ hơn số B thì trên tia số nằm ngang điểm A nằm bên trái điểm B. Khi đó ta biết A nhỏ hơn B hoặc là B lớn hơn A. Ta còn nói điểm A nằm trước điểm B hoặc điểm B là nằm sau điểm A. Phía bên này là trước, phía này là sau. Mỗi số tự nhiên có đúng một số liền sau. Chẳng hạn 9 là số liền sau của số 8, còn 8 là số liền trước của số 9. Hai số 8 và 9 là hai số tự nhiên liên tiếp. Nếu A nhỏ hơn B, B nhỏ hơn C thì A sẽ nhỏ hơn C. A nhỏ hơn B, B là nhỏ hơn C. A nhỏ hơn B, B nhỏ hơn C thì tất nhiên là A phải nhỏ hơn C rồi. Qua cả luyện tập. Hãy so sánh hai số tự nhiên sau đây. Dùng ký hiệu nhỏ hay lớn để viết kết quả.
M là bằng 12.036.001, N là 12.035.987. Như vậy ta thấy ba số này 120 giống nhau, nhưng mà đến đây là số 1203 giống nhau, nhưng mà đến đây là số 6 và đến đây là số 5. Nhưng mà ta kết luận ngay là M sẽ lớn hơn N. Trên tia số nằm ngang trong hai điểm M và N, điểm nào nằm trước? Thì điểm nào nhỏ hơn thì điểm đó sẽ nằm trước. Điểm N sẽ nằm trước. Vận dụng theo dõi kết quả bán hàng trong ngày của một cửa hàng. Người ta nhận thấy số tiền thu được vào buổi sáng nhiều hơn vào buổi chiều. Như vậy ta có thể gọi số tiền thu vào buổi sáng là A và số tiền thu vào buổi chiều là B. Thì ta có A lớn hơn B. Ta có thể gọi số tiền thu vào buổi tối là C. Số tiền thu vào buổi tối ít hơn vào buổi chiều là B. Như vậy C sẽ nhỏ hơn B. Thì ra B sẽ lớn hơn C. Hãy so sánh số tiền thu được của cửa hàng đó vào buổi sáng và buổi tối. Như vậy A lớn hơn B và B thì lớn hơn C. Thì có phải là suy ra là A lớn hơn C không? A lớn hơn B, B lớn hơn C thì A sẽ lớn hơn C. Như vậy số tiền thu được vào buổi sáng sẽ nhiều hơn số tiền thu được vào buổi tối. Các ký hiệu nhỏ hơn hoặc bằng, lớn hơn hoặc bằng. Ta còn dùng các ký hiệu nhỏ hơn hoặc bằng để nói A nhỏ hơn hoặc là A bằng B. Ví dụ x là số tự nhiên, x nhỏ hơn 4. X nhỏ hơn 4 nghĩa là x đi từ 0, 1, 2, 3. X thuộc N mà x nhỏ hơn hoặc bằng 4 thì mình phải lấy luôn số 4 là 0, 1, 2, 3, 4. Tương tự ký hiệu A lớn hơn hoặc bằng nghĩa là A lớn hơn hoặc là A bằng B. Tính chất bắt đầu còn có thể viết A nhỏ hơn hoặc bằng B, B nhỏ hơn hoặc bằng C thì A nhỏ hơn hoặc bằng C. Ta đi làm phần này. Trong các số 3, 5, 8, 9, số nào thuộc tập hợp A? A x thuộc số tự nhiên x lớn hơn bằng 5. Như vậy A của mình sẽ bằng gì đây? Lớn hơn hoặc bằng 5, tức là đi từ 5 đổ lên. 5, 6, 7, 8, 9, 10 bằng bao nhiêu? B thì các số thuộc tự nhiên, số tự nhiên và x nhỏ bằng 5 có nghĩa là B sẽ bằng 0, 1, 2, 3, 4, 5. Như vậy trong các số này 3, 5, 7, 8, số nào thuộc tập hợp A? Mình thấy số nào thuộc tập hợp A? Số là 5, 8, 9 thuộc A. Số nào thuộc tập hợp B? Là số 3 thuộc tập 3, 5 thuộc tập hợp B. Ta sang phần bài tập. Bài tập 13. Viết thêm các số liền trước và số liền sau của hai số 3.532 và 3.529 để được 6 số tự nhiên, rồi sắp xếp 6 số đó theo thứ tự từ bé đến lớn. Thì số liền trước của 3532 là 353 3531, rồi đến 3532, rồi 3533. Số liền trước của số 3529 là 3528. Số liền sau là 3530. Như vậy ta sẽ sắp xếp từ bé đến lớn là 3528, 3529, 3530,
3 5 31, 3 5 32 và 3 5 33. Ta sang bài số 14. 14. Cho 3 số tự nhiên A, B, C, trong đó A là số nhỏ nhất. Biết rằng trên T số điểm B nằm giữa hai điểm A và C. Hãy dùng ký hiệu nhỏ hơn để mô tả thứ tự 3 số A, B, C cho ví dụ bằng số cụ thể. Như vậy trên kia số là như thế nào? Trên kia số này, số A đây, điểm B nằm giữa, như vậy B đây và C đây. Như vậy ta sẽ có là A nhỏ hơn B, nhỏ hơn C. Ví dụ bằng số cụ thể, ví dụ như là số gì? Ví dụ đây số 2 đi. 1 2 3 4 này, 5 6 7 này. Đó. Ví dụ 2 nhỏ hơn 4, nhỏ hơn 7. Bài 15, 15. Liệt kê các phần tử của mỗi tập hợp sau. M là các số x thuộc số tự nhiên và x lớn hơn hoặc bằng 10 và nhỏ hơn 15. Như vậy M của mình nó sẽ bằng cái gì? Nhỏ lớn hơn bằng 10 có nghĩa là bằng 10, 11, 12, 13, 14. Bởi vì nhỏ hơn 15 tới 14. K của mình là thuộc số n sao, là n sao đi từ 1, 1 2 3 4 5 6 vân vân. Như vậy K của mình sẽ đi từ 1, 2, nhỏ hơn bằng 3 cho nên phải lấy số 3. L của mình là x là số thuộc N và nhỏ hơn bằng 3. Như vậy L của mình sẽ bằng là 0, 1, 2, 3. Ta sang bài số 16. 16. Ba bạn An bắt Cường dựng cố định một cây sào thẳng đứng rồi đánh dấu chiều cao của các bạn lên đó bởi 3 điểm. Cường đặt tên cho các điểm đó theo thứ tự từ dưới lên là A, B, C. Như vậy thứ tự từ dưới lên là A, B, C. A, B, C. Và giải thích rằng điểm A ứng với chiều cao của bạn An. A là ứng với chiều cao của bạn An. B ứng với chiều cao của bạn Bách. Và C ứng với chiều cao của bạn Cường. Biết rằng bạn An cao 150 cm. Bạn Bắc cao 153 cm và bạn Cường cao 148 cm. Theo em, Cường giải thích như thế có đúng không? Nếu không thì phải sửa lại như thế nào cho đúng? Như vậy là Cường giải thích như thế là không đúng rồi. Bởi vì 148 cm là nhỏ nhất. Như vậy điểm C phải nằm dưới này. Điểm C đây. Và đến điểm An. Và đến điểm Bách. CAB. Đây là bạn Cường này, cao 148 này. Đây là bạn Cường. Bạn An là 150 cm. Đây là bạn An. Và đây là 153 cm. Đây là bạn Bắc. Cường, An, Bắc. Như vậy các em học sinh lớp 6 thân mến, bài học số 3, thứ tự trong tập hợp các số tự nhiên, trong sách Kết nối tri thức với cuộc sống toán lớp 6. Đến đây là hết rồi. Thầy xin chào tạm biệt tất cả các em nha. Hẹn clip sau.